Mostly the two major types of chronic viral hepatitis are hepatitis B and hepatitis C, as you know. And on this world map, recent data from WHO shows the prevalence of hepatitis B on the top and hepatitis C on the bottom. Và thầy có chia sẻ đó là vấn đề về viêm gan B và viêm gan C là một vấn đề sức khỏe toàn cầu rất là nghiêm trọng. Và có thể nói thầy chỉ vấn đề về viêm gan B chúng ta nhìn thấy dịch tễ học ở biểu đồ phía trên và viêm gan C ở biểu đồ phía dưới. So, first of all, most people who have acute infection with viral hepatitis will clear the infection and cure completely. And some will have chronic infection throughout life. Và thầy nói là trong khi chúng ta nhiễm viêm gan B thì một số trường hợp chúng ta có thể nhiễm cấp tính và chúng ta có thể được đào thải hết virus hoàn toàn. Tuy nhiên một số trường hợp vẫn để lại những cái viêm gan B mãn tính. And the burden of disease in the world is much higher for hepatitis B, especially in Asia, East Asia. And in Vietnam, the prevalence of chronic hepatitis B in pregnant women is over 10%. Và thầy nói trong so sánh viêm gan B và viêm gan C thì vấn đề áp lực và đè nặng lên chúng ta thì tập trung vào viêm gan B nhiều hơn. Vì như chúng ta thấy là tỷ lệ viêm gan B mà mãn tính ở phụ nữ mang thai có thể đạt tới khoảng 10%. And hepatitis C is relatively frequent in this country, about 0.5%. Và thầy thấy này, như ở Việt Nam chúng ta thì tỷ lệ mà viêm gan C mãn tính chỉ rơi vào khoảng 0,5%. And overall, Vietnam is one of the countries which accounts for the largest burden of disease in the world, along with another 9 countries, 10 altogether. Và điều rất đáng buồn là Việt Nam chúng ta là nằm trong một trong những nước mà bị nghiêm trọng nhất về tình trạng viêm gan B và viêm gan C. So, in order to be able to prevent the complications of, especially maternal fetal complications of hepatitis, the guidelines throughout the world are to screen for hepatitis B and, as we will see, for hepatitis C in pregnancy. Và gần như là để mà chúng ta có thể giải quyết được triệt để thì chúng ta bắt buộc là tất cả các guideline của các hiệp hội sản phụ khoa đều khuyên cáo là bắt buộc sàng lọc virus viêm gan B và gần đây là cả virus viêm gan C. So first, a few words about hepatitis B. The interactions between hepatitis B and pregnancy are, first of all, there's very little influence of the virus on pregnancy or of the pregnancy on the virus. The main issue is mother-to-child transmission. Và có thể nói vấn đề lớn nhất của trường hợp mà viêm gan B trong quá trình mang thai chính là vấn đề của việc lây truyền từ mẹ sang con. And that transmission occurs in nearly over 90% if the mother is HBe positive, HBs antigen positive, and HBe antigen positive. Transmission without prevention is over 90%. Và có thể nói nếu trong những trường hợp mà viêm gan tiến triển, ví dụ như là chúng ta có HBsAg dương tính, thì nguy cơ mà lây truyền từ mẹ sang con có thể lên tới vượt qua 90%. Which is the major cause of hepatitis B in most countries today. Và có thể đây chính là nguyên nhân chính, việc lây truyền từ mẹ sang con sẽ là nguồn lây chính mà của các trường hợp nhiễm viêm gan B trên toàn thế giới. So how to prevent mother-to-child transmission? First of all, there's primary prevention, which is vaccine for everybody to prevent hepatitis B. Vậy thì làm như thế nào chúng ta có thể dự phòng được việc lây truyền từ mẹ sang con? Thì thầy nói là việc đầu tiên có lẽ quan trọng nhất là vaccine, chúng ta tiêm vaccine. And the secondary prevention is to screen in pregnancy and to treat preventively the baby with active and passive immunization, or to treat during pregnancy with antivirals. Và có lẽ rằng việc thứ hai mà rất quan trọng đó là sàng lọc những mẹ bầu mà để tìm ra những mẹ bầu mà bị thai phụ mà nhiễm viêm gan B, để từ đó chúng ta có những biện pháp dự phòng. Ở đây có hai biện pháp dự phòng là khi mà con sinh ra chúng ta sẽ dùng miễn dịch thụ động, ví dụ tiêm vaccine, và miễn dịch chủ động là chúng ta tiêm kháng thể. Và việc thứ hai đó là chúng ta dùng các thuốc antivirus trong quá trình mang thai. So the main point is to interpret the screening results, and chronic infection with hepatitis B in a pregnant woman means HBs antigen positive and antibody negative. If that's the case, then you have to test for viral load,
And HBV DNA positive means there's chronic infection. If it's negative, there's no chronic infection. Yeah. Một vấn đề rất quan trọng là chúng ta sẽ sàng lọc các thai phụ thì chúng ta làm các xét nghiệm. Vậy chúng ta đọc các kết quả xét nghiệm như thế nào? Thì trong trường hợp mà thai phụ mà bị nhiễm viêm gan B mãn tính, có nghĩa là HBsAg dương tính nhưng mà anti-HBs thì âm tính. Trong trường hợp đó chúng ta phải định lượng HBV DNA, và nếu như HBV DNA dương tính thì chúng ta được xếp vào nhóm vẫn đang hoạt động. So there's still cases. Why are there still cases of transmission despite highly effective immunization in the neonate? To make it short, the main cause is related to high viral load. It's okay. This slide shows you the relationship between maternal viral load for hepatitis B, in other words, HBV DNA, and the risk of maternal fetal transmission, even in the presence of immunization of the neonate. You can see this is maternal viral load here in terms of log copies or log units, international units per milliliter. It's the same thing. And as it increases, especially above about 5.5 log units per milliliter, you'll have transmission to the baby, which will increase. The higher the viral load, the more transmission. Và có lẽ một cái thông điệp rất là quan trọng là nếu như cái định lượng virus, nếu nồng độ virus càng cao thì nguy cơ là lây truyền từ mẹ sang con càng lớn, kể cả trong trường hợp mà chúng ta đã dùng các biện pháp dự phòng cho con. Ví dụ như là chúng ta tiêm vaccine hoặc chúng ta tiêm huyết thanh, thì kể cả trường hợp đó mà ví dụ như thầy nói nếu mà lớn hơn 10 mũ 5 thì có thể là bắt đầu thấy là nguy cơ tăng cao là gần như là gấp đôi sau mỗi một ngưỡng. Which clearly means that if you have a low viral load, you can just vaccinate the baby and have a very low transmission rate. Whereas if the viral load is high, you have to do something more, and that's antiviral treatment. Đấy, và nếu mà trong trường hợp chúng ta thấy thầy nói rõ là nếu như mà nồng độ virus thấp thì đôi khi có thể ngay sau đối với sơ sinh sinh ra, có lẽ chúng ta cũng chỉ cần tiêm vaccine cho con, chưa chắc cần phải chúng ta dùng các biện pháp khác. Nhưng nếu như nồng độ virus cao thì bắt buộc chúng ta phải tính đến tất cả các biện pháp khác. Ví dụ chúng ta có thể điều trị cả thuốc kháng virus. This just shows you that the traditional way of looking at the risk is to see HBe antigen. And actually, viral load is better. Why? Because if you look at the viral load here, I'm sorry, there are a few cases. Can I go back? No, it's okay. There are a few cases where the HBe antigen is negative, and there's still a high viral load. So the best test to know whether to do more than just vaccination is HBV DNA. Gần như một công cụ mà cũng khá là phổ biến với chúng ta là chúng ta dùng HBeAg để chúng ta đánh giá là liệu là trường hợp này là virus đang nhân lên hay là viêm gan đang tiến triển hay không. Nhưng thầy nói là cũng đã có những trường hợp là HBeAg âm tính nhưng mà nồng độ virus vẫn còn rất cao. Do đó công cụ tốt nhất để chúng ta sàng lọc cái sự tiến triển của viêm gan cũng như là nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con là định lượng virus. So why is this important? It's important because we have antivirals which can decrease the risk of transmission to zero practically. And what are these treatments? These are different antivirals, tenofovir and other antivirals active on HBV virus. And it's so effective that even with just vaccine for the neonatal vaccine and maternal antiviral therapy, the transmission rate is almost down to zero. Tức là chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng biện pháp khi chúng ta định lượng nồng độ virus cao và chúng ta quyết định là điều trị antivirus cho người mẹ. Thì gần như người ta thấy là nếu như sau sinh chúng ta chỉ tiêm vaccine cho con thôi thì nguy cơ lây chuyển từ mẹ sang con cũng gần như là rất thấp. So there are various antivirals. The one that's most widely recommended is tenofovir. And therefore, if you look at what to do when there's a positive serology for hepatitis B in pregnancy, there are three things to do. First thing is to inform the woman about the virus and about transmission. Second thing is to do a workup, including HBV DNA, Delta virus, transaminase levels, and to look for associated infections, liver scan. And the third thing is to prevent, and prevention means testing the partner, looking for other people, previous children.
and then refer to a hepatology specialist. Đứng trước một thai phụ, một bệnh nhân nữ mà HbSAg dương tính, chúng ta phải làm gì? Chúng ta có 3 việc chúng ta phải làm. Một là chúng ta phải cung cấp thông tin cho người thai phụ đó hiểu là nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con rất là cao. Việc thứ hai là chúng ta cần làm một thăm dò toàn diện về tình trạng viêm gan của thai phụ đó bằng việc là định lượng nồng độ virus, xét nghiệm chức năng gan của bệnh nhân và xét nghiệm đông máu của bệnh nhân, xét nghiệm thêm các trường hợp ví dụ viêm gan B, viêm gan C và HIV đi kèm với cả viêm gan, và làm siêu âm gan, bởi vì trường hợp mà viêm gan mãn tính rất dễ có thể trở thành xơ gan và ung thư gan. Đấy là thăm dò cho mẹ. Việc thứ ba chúng ta cần làm ngay là đánh giá dự phòng cho đối tác. Ví dụ như cho chồng là phải xét nghiệm xem ông chồng đã bị viêm gan B hay chưa, cũng như dự phòng cho những trường hợp những người con trong gia đình đó. Và bước cuối cùng là chúng ta với tư cách bác sĩ phụ sản, chúng ta sẽ gửi bệnh nhân sang những nhà chuyên gia về viêm gan. So the issue is that in most cases there's no active liver disease, but there's DNA positive, and the question is the DNA high viral load or low viral load, and is there an indication for antiviral therapy? Và câu hỏi gần như với cái bệnh cảnh chính đến với chúng ta trong quá trình mang thai thường ít khi gặp viêm gan cấp tính, mà chủ yếu chúng ta thấy có một tình trạng bệnh hình gan cũng tương đối ổn định, nhưng chủ yếu là chúng ta định lượng nồng độ virus, và dựa trên nồng độ virus sẽ quyết định là chúng ta có phải điều trị cái việc mà điều trị antivirus hay không. So the prior indications are chronic liver disease. I'm not going to talk about that. In the absence of chronic liver disease, the indications for antiviral therapy are, first of all, high viral load, defined internationally in Vietnam by World Health Organization, and in France in the latest guidelines. The guidelines were French guidelines were updated just this year. But like in every other country, we recommend antiviral therapy when the viral load is above 5.3 log units per milliliter. Gần như là chúng ta thấy là tình trạng, chúng ta đánh giá nếu như mẹ mà không có tình trạng đang bị viêm gan mãn tính thì cái câu chuyện là chúng ta điều trị virus khi nào, thì điều trị antivirus khi có chỉ định là định lượng nồng độ virus HBV DNA lớn hơn 5-3 log. Thì cái này thì chắc là xin nhờ bạn nào check lại hộ là định lượng cụ thể là nó sẽ là đơn vị là bao nhiêu virus, thì được dựa trên chủ yếu là dựa trên nồng độ virus. And usually the drug which is used is tenofovir. Và thuốc chúng ta dùng là tenofovir. Has a very good safety profile and has been used in many patients, many patients. Và tenofovir thầy nói là chúng ta hoàn toàn tuyệt đối yên tâm là rất an toàn, bởi vì đã được sử dụng rất nhiều trên các thai phụ. The other elements that are important to remember are that breastfeeding and vaginal delivery are perfectly possible in women with chronic hepatitis B if prevention is offered. Và thầy cũng nói rõ là nếu như một thai phụ viêm gan B đã được điều trị dự phòng thì việc đẻ đường dưới hoặc là việc cho con bú là không có bất kỳ chống chỉ định gì cả. Care for the neonate, I've mentioned several times vaccine and passive immunotherapy. In France, we do both. In other words, passive immunotherapy with gamma globulins, specific gamma globulins, and passive and active immunization with the first dose of vaccine. Và thầy nói vậy chúng ta khi mà con sinh ra chúng ta sẽ làm gì? Thì thầy nói là chúng ta đều dùng miễn dịch chủ động và miễn dịch thụ động. Miễn dịch chủ động tức là mình dùng vaccine để kích thích tạo ra miễn dịch của bé sơ sinh. Việc thứ hai là chúng ta có thể tiêm huyết thanh để tạo ra miễn dịch thụ động. So this is just to show you, I won't go into the details, that there are different guidelines which are very similar. There's one difference between what's done in many countries and in France is passive immunization, which is not really required if there's antiviral therapy in the mother and vaccination in the neonate. Và thầy nói về dự phòng thì có mỗi nước có một cái phác đồ khác nhau. Tuy nhiên thầy nói đến vai trò của vaccine là tuyệt đối quan trọng, nhưng mà cái miễn dịch thụ động của tiêm kháng huyết thanh thực ra đôi khi chưa chắc quan trọng lắm. Và thầy nói hiện nay vẫn còn tranh luận là khi mà chúng ta điều trị vaccine, điều trị antivirus trước cho thai phụ rồi thì giá trị của việc tiêm kháng huyết thanh sau sinh là không nhiều. Okay. So I'll go quickly through hepatitis C because my time is kind of running out. But I wanted to say is that in most cases hepatitis C clears after acute infection
but in many patients, there's chronic hepatitis C, which can be a cause of liver disease. And the other important point is that there's antiviral therapy, which can cure nearly 100% of cases of hepatitis C with 8 to 12 months of antiviral therapy. Và có một cái thông điệp về virus viêm gan C, đó là cũng tương đối nhiều trường hợp là chúng ta sẽ tự khỏi sau khi chúng ta nhiễm virus viêm gan C. Một số trường hợp trở thành mãn tính. Tuy nhiên có một thông điệp rất quan trọng, đó là gần như là 90 đến 95% các trường hợp bị nhiễm virus viêm gan C mãn tính, chúng ta có thể điều trị khỏi tuyệt đối bằng thuốc chống virus trong 8 đến 12 tháng. The consequences of hepatitis C on pregnancy are a little more complicated because there's an influence of the virus on pregnancy outcomes, cholestasis of pregnancy, preterm delivery, and postpartum hemorrhage. Và với viêm gan C thì lại khác với viêm gan B. Viêm gan B vấn đề lớn nhất là lây truyền từ mẹ sang con. Viêm gan C thì lại để lại khá nhiều hậu quả lên quá trình mang thai cũng như là trong chuyển dạ. Ví dụ như là chúng ta có thể tăng nguy cơ sảy thai, tăng nguy cơ đẻ non và tăng nguy cơ chảy máu khi mà chuyển dạ. And of course the risk of maternal to child transmission. Và tất nhiên là cũng có nguy cơ là lây truyền từ mẹ sang con. So this summarizes maternal MTCT, mother to child HCV transmission, which there's no transmission if maternal viral load is negative, zero. Tức là nếu đây là thông điệp về quá trình lây truyền từ mẹ sang con của viêm gan C, nếu như định lượng virus mà chúng ta không thấy thì không có nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con. It's about 4% transmission if the viral load is positive. Nếu như định lượng virus dương tính thì có 4% nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con. And there's no association with vaginal delivery or breastfeeding. Và cũng không có cái liên quan tới tăng nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con bằng việc là cho con bú hoặc là đẻ thường ở trong viêm gan C. So the main thing to remember, it's the same thing as for hepatitis B, is that transmission is related to maternal viremia. Và một thông điệp lớn nhất đó là nồng độ virus của cả B và C tăng cao lên thì tăng nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con. Đấy là điểm giống nhau lớn nhất giữa virus viêm gan B và viêm gan C. So the thing is, there's no vaccine, no gamma globulin, but there's antiviral therapy. And antiviral therapy is very effective to treat hepatitis B and to eliminate the virus. Điều đáng tiếc với virus viêm gan C đó là chúng ta không có vaccine cho virus viêm gan C. Điều thứ hai là chúng ta cũng không có kháng thể cho virus viêm gan C giống như là virus viêm gan B. Nhưng điều tuyệt vời đó là chúng ta có thuốc chống virus trong viêm gan C thì là cực kỳ hiệu quả. So the basic point, I'm sorry, the slide is a little wrong. The basic point is to give universal screening for pregnant women for hepatitis B. Forget about risk factors because usually most women with hepatitis B do not have any identifiable risk factor. They're not drug users, they're not. Và với một thông điệp của toàn cầu là chúng ta hãy sàng lọc virus viêm gan B đối với tất cả thai phụ. Quên đi yếu tố nguy cơ cao, bởi vì hầu hết tất cả các trường hợp virus viêm gan B là không có triệu chứng. Và chúng ta đừng sàng lọc dựa trên đối tượng nguy cơ cao mà hãy sàng lọc trên tất cả thai phụ. So very quickly, if you have a positive serology, the first thing to do is RNA, is to test for viremia. If the viremia is negative, you're okay. If the viremia is positive, you need to refer the woman for liver disease, and you need to to do what you can to prevent the woman from having cirrhosis and liver disease later in life. Đối với virus viêm gan C thì nếu chúng ta định lượng virus âm tính thì chúng ta động viên bệnh nhân để yên tâm, không quá lo, và chúng ta sẽ test cho chồng cũng như là những người thân trong gia đình. Nếu như mà virus viêm gan C dương tính thì chúng ta sẽ làm những thăm dò về chức năng gan cũng như định lượng các cái trường hợp siêu âm gan và gửi cho bác sĩ chuyên gia về tiêu hóa. Thank you. So the issue is, what are the treatment options? So you say you have an antiviral, so let's just treat women during pregnancy. I'm starting from the bottom. Using treatment during pregnancy is a good idea, but there's very little data today to say whether it's safe. It's just a question of safety, and there's very little data. But for treating during pregnancy. You find that a woman has HCV, positive viremia. There's no prevention except treating with antivirals, which are very effective.
Should we use the antivirals after delivery? Before delivery is too late because she's already pregnant. So can you use it after delivery, after breastfeeding, or can you treat during pregnancy? Vấn đề một câu hỏi rất lớn đó là đối với viêm gan C, chúng ta biết là liệu rằng là chúng ta không có vaccine, chúng ta không có kháng huyết thanh thì liệu rằng chúng ta sẽ điều trị cho bệnh nhân là trong quá trình mang thai hay chúng ta điều trị là sau khi đẻ xong rồi chúng ta mới điều trị. Bởi vì là mặc dù điều trị thì rất hiệu quả, tuy nhiên là cái số liệu về an toàn của thuốc kháng virus cho viêm gan C trong quá trình mang thai thì chưa thực sự là đầy đủ. So the best thing to do is to know about the HCV before pregnancy and treat before pregnancy. There's no more problem. Và có lẽ lời khuyên lớn nhất của thầy là hãy tìm tất cả những thai phụ trước khi mang thai để tìm ra biết người ta bị nhiễm viêm gan C và chúng ta điều trị trước khi mang thai đi. Unfortunately, we don't always know that before pregnancy. So, is there data on treating during pregnancy? There is very little data. This is a long slide, just very little data, and there's no guideline today to treat women during pregnancy. It's experimental today. Experimental. Và đối với viêm gan C thì thầy nói rõ là đây là những số liệu ít ỏi trên thế giới về điều trị viêm gan C trong quá trình mang thai, và thầy nói nó rất ít số liệu và hiện nay cũng chưa có bất kỳ một khuyến cáo nào điều trị virus viêm gan C trong quá trình mang thai cho thai phụ. Tuy nhiên và tất cả các điều trị như vậy thì vẫn còn đang ở trong dạng thử nghiệm. So to round it up, the things that matter about it, hepatitis C is universal screening. Hepatitis C group 5 pregnancies are high-risk pregnancies. There is a risk of transmission if the viremia is positive, and you need to refer all women with hepatitis C to a hepatologist for therapy. Vậy thì đối với virus viêm gan C, những cái thông điệp của thầy đó là một là chúng ta phải sàng lọc trên tất cả các thai phụ. Việc thứ hai đó là thai kỳ mà trên phụ nữ nhiễm viêm gan C là thai kỳ nguy cơ cao vì tăng nguy cơ sảy thai, tăng nguy cơ đẻ non, tăng nguy cơ chảy máu. Khám bệnh. I don't know how to go back. Và tiếp theo yếu tố thứ ba. Và yếu tố thứ ba là có nguy cơ lây truyền từ mẹ sang con. Đặc biệt là nếu mà virus dương tính. Yếu tố cuối cùng đó là chúng ta cần gửi cho những bác sĩ chuyên về viêm gan để theo dõi và điều trị cho mẹ sau sinh. Thank you. So in conclusion, for both of the viruses, the main points to remember are, first of all, for both hepatitis B and hepatitis C, screen as early as possible. Và thông điệp đầu tiên khi mà gần như là cái thông điệp cuối cùng với các bạn về chủ đề viêm gan B và viêm gan C đó là screening sớm nhất có thể đối với phụ nữ mang thai. For hepatitis B, we have immune prophylaxis, gamma globulin, and vaccine. And in case of high viral load, tenofovir. Và đối với virus viêm gan B, chúng ta có 3 công cụ. Một là dự phòng cho con bằng miễn dịch chủ động và thụ động bằng vaccine và kháng huyết thanh. Và đừng quên là chúng ta còn có thuốc kháng virus là tenofovir điều trị được trong quá trình mang thai. And for hepatitis C, the issue is to treat as early as possible all people with hepatitis C to eliminate the virus. Và đối với virus viêm gan C thì khuyến cáo chúng ta cố gắng sàng lọc được mọi người trước khi mang thai để chúng ta điều trị trước mang thai càng sớm càng tốt, bởi vì thuốc có thể điều trị triệt để và gần như khỏi được 95% các trường hợp virus viêm gan C. And further studies will be necessary to know whether it's safe during pregnancy. Và thầy rất hy vọng là các số liệu sắp tới của Việt Nam ta có số liệu an toàn điều trị trong quá trình mang thai. For now we treat after pregnancy. Và sau đó thì bây giờ thì chúng ta sẽ điều trị virus viêm gan C. Sau khi thai kỳ xong xuôi, ta đẻ xong thì chúng ta mới điều trị cho mẹ. Okay, thank you very much for your attention. Cảm ơn. Vâng, xin trân trọng cảm ơn cái phần trình bày hết sức là ấn tượng của